Quý vị và các bạn thân mến, hôm trước tôi đã có chia sẻ cùng quý vị và các bạn một chức năng rất hay trên Excel, đó là chức năng Auto Filter, tức là chức năng lọc tự động. Tuy nhiên đối với chức năng lọc tự động này thì chúng ta chỉ lọc trong những cái điều kiện đơn giản. Với những điều kiện phức tạp, tức là cần nhiều điều kiện cùng một lúc, thì chúng ta có thể dùng một chức năng rất hay, đó là chức năng Advanced Filter, tức là lọc nâng cao. Ví dụ tôi có một bảng tính như thế này, một cái danh sách thế này. Chúng ta để thực hiện được chức năng lọc nâng cao thì chúng ta làm như sau. Đầu tiên chúng ta copy cái tiêu đề cột này sang một cái nơi khác ở bên ngoài cái bảng tính. Đây, như tôi đã copy ra. Và nếu cái điều kiện của chúng ta là nhiều điều kiện cần phải thỏa mãn, là chúng ta đặt nó trên một dòng. Ví dụ ở đây tôi lọc cái điều kiện thứ nhất của tôi là nam, chức vụ là hội viên và số tiền đóng là 50.000, tức là 3 điều kiện này cần phải thỏa mãn, tôi đặt nó cùng một dòng. Sau đó tôi cần lọc thêm một cái điều kiện nữa, đó là nữ hoặc là nữ, chức vụ là ủy viên và số tiền là 80.000, thì tôi đặt ở dòng thứ hai. Tức là chúng ta phải copy trước cái tiêu đề cột sang một cái nơi khác và chúng ta đặt những cái điều kiện bên dưới đây. Thì để sử dụng được cái chức năng lọc nâng cao này, chúng ta làm như sau. Đầu tiên chúng ta vào Data, chúng ta chọn Advanced Filter. Nó sẽ hiện lên cái hộp thoại này. Thì ở đây nó chọn cái nút là Filter the list in place, tức là nó sẽ lọc ở trên cái bảng tính này, lọc ở trên cái bảng tính này. Sau đó chúng ta chọn cái dùng. Đây, chúng ta chọn cái dùng cần phải lọc, tức là cái bảng tính, chọn hết bảng tính. Đây. List rand, tức là cái danh sách cần phải lọc, tức là cái bảng tính của chúng ta. Sau đó tôi click chuột vào cái chỗ là criteria ranger, tức là cái điều kiện, cái tiêu chuẩn lọc, là cái điều kiện lọc. Và tôi sẽ dùng chuột để bôi đen chọn cái dùng điều kiện. Ở đây tôi chọn cái dòng tiêu đề và cái dòng thứ nhất mà thôi, cái dòng bên dưới, tức là cái điều kiện thứ nhất là nam, hội viên và 50.000 đồng. Sau đó tôi chọn OK. Thì đây nó sẽ hiện ra là một người nam hội viên và số tiền là 50.000 đồng. Bây giờ tôi trở lại tôi lọc với hai điều kiện, hoặc là nam hội viên 50.000 hoặc là nữ ủy viên 80.000 đồng. Thì tôi làm như sau. Tôi cũng vào Data, Advanced Filter. Tuy nhiên bây giờ tôi không có lọc ở trên cái bề mặt này nữa, mà tôi muốn copy nó sang một cái nơi khác. Thì tôi chọn cái nút thứ hai là Copy to another location. Sau đó tôi click chuột vào cái dòng list rand và tôi tiếp tục tôi chọn lại cái bảng tính mà cần lọc, hết ráo danh sách cần lọc, danh sách gốc đây. Sau đó tôi click vào cái dòng thứ hai là criteria ranger, là cái điều kiện hay là cái tiêu chí để lọc. Đây, tôi dùng chuột, tôi bôi đen, tôi chọn hết cái bảng này. Tức là bây giờ lần thứ hai tôi lọc cả hai điều kiện nam và nữ. Bây giờ tôi không lọc ở trên cái bề mặt của cái bảng tính này nữa, mà tôi sẽ copy đến một cái nơi khác. Thì tôi click chuột vào ngay cái dòng là copy to và tôi kéo lên. Có thể chọn một sheet khác, nhưng mà ở đây tôi chọn trên sheet này luôn. Tôi chọn ở dưới cái sheet này, tôi click vào đây và tôi chọn OK. Thì nó sẽ lọc ra đây cái danh sách mà nó lọc ra gồm có hai điều kiện. Thứ nhất là nam hội viên 50.000 và thứ hai là nữ ủy viên 80.000. Như vậy thì với cái tính năng nâng cao của cái phần lọc, tức là Advanced Filter, thì chúng ta thấy là lọc rất nhanh chóng
cái một bảng tính, cho một bảng tính trong cái điều kiện phức tạp, nhiều điều kiện, nó vẫn lọc được rất là nhanh. Thì đó là cái tính năng rất là hay ở trong cái Excel mà tôi muốn chia sẻ cùng quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn thành công. Trân trọng kính chào.